Bà bầu viêm nhiễm vùng kín do virus herpes khi mang thai. Bà bầu nhiễm virus herpes mụn rộp sinh dục không những gây khó chịu mà còn tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến thai nhi nếu chủ quan không điều trị. Mụn rộp sinh dục do hai loại virus khác nhau gây ra, bao gồm HSV1 và HSV2. Phụ nữ mang thai bị nhiễm virus herpes có thể truyền loại virus này cho em bé sơ sinh. Do đó, nếu mẹ bầu bị mụn rộp sinh dục thì bạn cần hết sức thận trọng để bảo vệ sức khỏe bé yêu một cách tốt nhất. Dấu hiệu bà bầu nhiễm virus herpes. Các triệu chứng của mụn rộp sinh dục ở giai đoạn đầu thường không được chú ý vì mọi người thường nhầm căn bệnh này giữa ngứa, côn trùng cắn, chảy xước hoặc nhiễm trùng nấm men. Tuy nhiên, các triệu chứng cho thấy mẹ bầu đã nhiễm virus herpes có thể được nhìn thấy sớm nhất là từ 2 đến 3 ngày sau khi bị nhiễm trùng hoặc muộn nhất là sau 1 tháng. Bên cạnh đó, sẽ có sự bùng phát của mụn nước và vết loét trong xung quanh khu vực sinh dục. Đi kèm với các biểu hiện như cảm giác ngứa rát vùng thân dưới, các tuyến hạch bạch huyết bắt đầu sưng và đau. Âm đạo, hậu môn và mông xuất hiện mụn nước ồ ạt, lâu dần chuyển thành vết loét. Nhiễm virus herpes có ảnh hưởng gì đến thai nhi? Không có bằng chứng cho thấy nhiễm virus herpes trong khi mang thai gây dị tật thai hay bất thường bẩm sinh. Biến chứng có thể gặp phải. Hầu hết các trường hợp nhiễm virus herpes không gây ra biến chứng nhưng mẹ bầu cũng chưa thể vì thế mà chủ quan bởi tình trạng này vẫn tiềm ẩn khả năng dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng. Chẳng hạn như, nhiễm trùng ở trẻ sơ sinh, virus herpes có thể truyền sang em bé trong lúc mẹ bầu chuyển dạ. Từ đó dẫn đến mù lòa, tổn thương não hoặc thậm chí tử vong. Viêm màng não, nhiễm virus herpes thậm chí có thể dẫn đến viêm màng não và tủy sống. Bệnh lây truyền qua đường tình dục, tình trạng nhiễm trùng có thể làm tăng khả năng bạn sẽ mắc phải các bệnh lây truyền qua đường tình dục khác. Các vấn đề ở bàng quang, mẹ bầu có thể bị viêm bàng quang, từ đó gây ra đau đớn và khó chịu. Biện pháp chẩn đoán, một số hình thức để xác định xem mẹ bầu có nhiễm virus herpes khi mang thai gồm: xét nghiệm máu, nó sẽ giúp xác định sự hiện diện của HSV, xét nghiệm PCR, phản ứng chuỗi polymerase. Nuôi cấy mô, điều trị cho mẹ bầu nhiễm virus herpes. Quá trình điều trị khi mẹ bầu bị nhiễm virus herpes gồm: 1. Đối với nhiễm trùng nguyên phát, nếu đây là lần đầu tiên bạn bị nhiễm trùng, bác sĩ sẽ có thể chỉ định dùng thuốc kháng virus. Liều lượng tùy tuổi thai. Ngoài ra có thể kê thêm thuốc giảm đau paracetamol và gel bôi để làm giảm triệu chứng. 2. Nhiễm trùng tái phát. Nhiễm tái phát nguy cơ lây truyền sơ sinh thấp, chỉ 0,3%. Trong trường hợp mẹ bầu nhiễm virus herpes tái phát, bác sĩ sẽ kê đơn thuốc chống virus trong thời gian dài. Đi kèm với một vài biện pháp phòng ngừa cần được thực hiện thường xuyên, chẳng hạn như làm sạch khu vực bị ảnh hưởng bằng nước ấm. Biện pháp tốt này sẽ đảm bảo vệ sinh và giúp giảm bớt ảnh hưởng của nhiễm trùng cũng như cảm giác khó chịu. Có thể tắm bằng nước muối, chườm đá, chườm lạnh cũng là biện pháp hữu hiệu để giảm đau mà bạn có thể thử. Bôi thuốc mỡ, đây có thể là loại thuốc mỡ có tác dụng giúp làm khô vết loét và điều trị vùng da bị ảnh hưởng. Uống nhiều nước, uống đủ nước là một trong các bước đầu tiên để quá trình điều trị nhiễm virus herpes đạt được thành công. Điều này cũng sẽ đảm bảo làn da được chăm sóc từ bên trong, trang phục thoải mái, quần áo chật sẽ gây áp lực lên vùng bị ảnh hưởng, kích thích cơn đau và khiến tình trạng xấu đi. Do đó, bạn nên ưu tiên trang phục làm từ vải cotton hoặc vải lanh. Thấm hút mồ hôi tốt cũng như đi kèm kích cỡ thoải mái nhằm tránh ma sát đến da quá nhiều. 3. Lúc bắt đầu chuyển dạ, tùy vào trường hợp nhiễm nguyên phát hay thứ phát, bác sĩ có thể chỉ định cho sinh ngả âm đạo hay sinh mổ. Virus herpes có ảnh hưởng đến trẻ sơ sinh không? Virus herpes có thể ảnh hưởng đến em bé sơ sinh theo những cách sau. Nhiễm trùng da, mắt và miệng. Hầu hết trẻ sơ sinh có thể bị lở loét quanh mắt, miệng và trên da nếu bị nhiễm trùng virus herpes. Tuy nhiên, không có biến chứng lớn phát sinh nếu em bé được điều trị kịp thời, nội tạng bên trong bị ảnh hưởng. Trẻ bị nhiễm virus herpes có thể bị bệnh lan truyền ảnh hưởng đến nhiều cơ quan, chủ yếu là phổi và gan. Đây là một tình trạng gây tử vong với tỷ lệ sống sót thấp, bệnh hệ thống thần kinh trung ương. Trẻ sơ sinh có thể tỏ ra lờ đờ, cáu kỉnh, bú kém, sốt hoặc thậm chí co giật nếu bị nhiễm virus herpes. Mẹ bầu nhiễm virus có thể cho con bú không? Nếu bạn đang lo lắng liệu bị mụn rộp sinh dục có ảnh hưởng gì đến quá trình nuôi con bằng sữa mẹ không thì câu trả lời là không. Theo các chuyên gia, phụ nữ vẫn có thể cho con bú khi mắc phải virus gây bệnh herpes. Tuy nhiên, không được để bé tiếp xúc với các nốt mụn nước hoặc vết loét để tránh nguy cơ lây bệnh. Nhấn đăng ký kênh để cập nhật những kiến thức hữu ích nhé. Hành trình bỉm sữa nuôi con khỏe dạy con ngoan.